Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn và anh chị em. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ cách xỏ chỉ qua cây kim thêm một lần nữa. Những cây kim ở đây tất cả là cây kim nhỏ xíu luôn, như ở trong gia đình mình hay sử dụng á. Có một số bạn nói á, là Việt Nguyễn thủ thuật gì đó hay là làm cây kim to đùng luôn thì nó qua đơn giản. Mà thật ra là mình sử dụng cây kim bình thường như là bao gia đình sử dụng. Mình sẽ vừa làm và vừa để những cây kim ở đây để anh chị em mình thấy rõ là không có thủ thuật nào hết. Mình để chung cây kim với mấy cây tăm xỉa răng để anh chị em mình so sánh luôn. Và thêm một cái cách là mình sẽ xỏ chỉ qua cây kim bằng cái bàn chải đánh răng. Nó rất là đơn giản và dễ làm lắm. Nếu mà cái sợi chỉ bình thường mà mình lấy ra như vậy và khi đó mình cho vào cái lòng bàn tay và mình lấy cây kim mình chà xuống cái sợi chỉ á, nó sẽ rất là khó qua. Cũng có thể là một số bạn đã bỏ sót cái thao tác mà Việt Nguyễn chia sẻ nha, nên là xỏ chỉ qua nó rất là khó. Video này mình sẽ làm từ từ, không có làm quá nhanh. Trước khi mình muốn xỏ chỉ qua cây kim, mình sẽ lấy sợi chỉ mình căng mạnh tay như vậy. Nếu mình bỏ sót qua cái thao tác này, khi mình lấy cây kim mình chà sợi chỉ á, thì nó qua rất là khó. Khi nó sót một cái thao tác nhỏ thôi là mình sẽ không thành công. Để bây giờ Việt Nguyễn lấy cây kim chà xuống cho anh chị mình xem nha. Để tăng thêm cái độ khó, một lát nữa mình sẽ xỏ đôi cái sợi chỉ luôn, mà nó vẫn qua bình thường. Mình ấn cái kim xuống mình chà khoảng chừng 3 giây à, có lúc thì khoảng 5 giây là cái sợi chỉ nó tuôn qua. Mà cây kim ở đây á, là mình sử dụng cây kim bình thường như bao gia đình sử dụng nè. Nó nhỏ xíu chứ không có to đâu nha. Còn cái cây to mình chỉ để anh chị em mình xem thôi. Do có một số bạn nói á, là mình làm bằng thủ thuật nên hôm nay á, mình quay từ từ. Với lại là để những cái vật dụng kim hoặc là tăm xỉa răng ở đây nè, để anh chị em mình so sánh luôn. Không có thủ thuật nào hết, tất cả đều là bình thường hết. Việt Nguyễn muốn chia sẻ video để cô chú anh chị em lớn tuổi á, khi mình xỏ chỉ qua cây kim nó khó, nhưng mà với cách này á, thì nó rất là dễ nha. Bây giờ mình sẽ luồn cái chỉ chiết mà khi mình xỏ qua thì nó sẽ thành chỉ đôi luôn. Mình cũng lấy một sợi chỉ và mình cũng căng ra y như là lúc đầu nha. Căng ra như vậy. Thì khi đó mình luồn vô nó rất là nhanh. Cũng đặt lên bàn tay y như là mình xỏ chỉ chiết vậy đó. Giờ mình sẽ rút cây kim này ra. Mình cũng lấy cây kim mình chà xuống lòng bàn tay. Đầu tiên mình vẫn luồn cái sợi chỉ chiết, nhưng mà cái thời gian mình chà nó sẽ gấp đôi lên. Ví như là 3 giây thì mình sẽ tăng lên 6 giây hoặc là 10 giây. Khi cái phần chỉ nó luồn qua cây kim nhiều như vậy nè, khi mình rút ra nó sẽ thành chỉ đôi luôn. Để bây giờ mình sẽ kéo sợi chỉ ra, anh chị em mình xem nè, nó thành chỉ đôi luôn. Cái thời gian mình chà lâu một chút á, là nó sẽ qua thành chỉ đôi. Rất là tiện dụng luôn. Mình làm video từ từ, muốn chứng minh là người thật việc thật, cho nên là nó hơi bị dài một chút. Cô chú anh chị em mình xem video cũng thông cảm nha. Tại vì nếu Việt Nguyễn làm nhanh quá đó, thì có một số bạn nói á, là mình làm ảo thuật cũng khổ, mà làm lâu quá thì anh chị em mình nói rằng là kéo nhây nhưa thời gian. Nhưng mà thực tình ra là mình cố tình làm chậm một chút để anh chị em mình quan sát cho nó kỹ. Cũng như là cái phần bên dưới này, mình để tất cả tăm xỉa răng và kim ở đây để anh chị em mình so sánh. Còn cái phần chỉ mình sử dụng á, thì là chỉ bình thường, giống như là bao gia đình sử dụng vậy đó. Giờ sẽ đến cái cách mà mình xỏ chỉ qua cái bàn chải đánh răng. Cái cách mà xỏ chỉ qua bàn chải đánh răng này, Việt Nguyễn thấy ở trên TikTok á, làm cái cách này nhưng mà mình xỏ qua không có thành công đâu. Không bao giờ thành công, rất là khó. Dù là có lấy cây kim to đi chăng nữa thì nó cũng sẽ rất là khó qua. Có một số bạn nói là cây kim to là nó qua dễ ợt à, nhưng mà không dễ qua đâu. Trong cái quá trình mà mình ấn cây kim xuống cái bàn chải đánh răng á, là cái sợi chỉ nó sẽ chạy xuống ở bên dưới của cái bàn chải luôn, không bao giờ qua được, rất là khó. Nhưng mà để xỏ chỉ qua cây kim bằng cái bàn chải đánh răng á, thì mình sẽ có một cái cách này, dễ ợt luôn.
Trước tiên, mình sẽ lấy cái đầu của sợi chỉ á, mình đưa vào cái bàn chải đánh răng. Mình sẽ dựng đứng cái sợi chỉ lên trên cái phần của cái bàn chải. Anh cho mình dựng đứng cái sợi chỉ này lên, bảo đảm là cây kim có nhỏ cỡ chừng nào, cái sợi chỉ nó vẫn qua cái lỗ kim bình thường nha. Khi mình dựng đứng cái sợi chỉ lên là những cái lông bàn chải nó sẽ giữ cho cái sợi chỉ của mình nằm cố định, không có bị lung lay. Mình lấy cây kim mình ấn xuống là sợi chỉ nó chạy tọt qua cái lỗ kim, rất là dễ dàng và nhẹ nhàng luôn. Còn nếu mình để cái sợi chỉ mà nó nằm ở trên cái bàn chải đánh răng á, là không bao giờ mà cái sợi chỉ nó sẽ qua cái lỗ kim. Việt Nguyễn chắc chắn là không bao giờ có chuyện đó, nó rất là khó qua. Nếu có qua đi chăng nữa là cũng phải cao thủ võ lâm lắm á thì nó mới qua. Còn nếu mà bình thường mình làm á là khó qua lắm. Và theo cô chú anh chị em mình, hai cách xỏ chỉ này thì mình thích nhất là cách nào nè? Thì cho Việt Nguyễn biết chứ nha, bằng cách là bình luận ở bên dưới. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách xỏ chỉ cấp tốc nhanh gọn nhất đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.